Xin chào các bạn, chúng ta sẽ đến với phần 2. Cùng nghe câu tiếp theo. To find a friend. Try to find a friend. Bao nhiêu âm tiết này các bạn? Try 5. to find a friend. Lá là la. Try Cố gắng hãy tìm một người bạn. to find a friend. Rồi chúng ta phát âm nào. Try. Âm A. Try. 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 To. Find. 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 Try to find. Try to find. Try to find a friend. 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 Try to find a friend. Try to find a friend. Đọc song hết mấy. Try to find a friend. Mạnh lên nào các bạn. Try to find a friend. Try to find a friend. Nữa nào. Try to find a friend. Tiếp tục nào. Try to find a friend. So that you can study and practice together. So that you can study and practice together. 12 đúng không nào? So Là that you can study là and là practice là together. là. Rồi phiên âm luôn. So Để bạn có thể học và luyện tập cùng với. that you can study and practice together. Rồi đọc song nào. Tập từng từ nào. So that you can so that you can study so that you can study and practice together. Chứ không phải to nha. Đọc lại xem. Get the together so that you can practice together. Lại nào. So that you can practice together. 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 Rồi ok, đọc song mấy nha. So that you can study and practice together. So that you can study and practice together. Tiếp tục nào. So that you can study and practice
together so that you can study and practice together. Don't bother worrying about your mistakes. Don't bother worrying about your mistakes. Don't bother là worrying là about là your là mistakes. là. Rồi, đừng bận tâm lo lắng về những lỗi mà bạn mắc đấy. Bother worrying about your mistakes. Rồi đọc lại xem nào. Don't nè. Don't bother. Bo là hai chấm nè. Bother. Don't bother. Don't bother. Don't bother. Don't bother. Don't bother. Bother. TH. Bother. Lại nha. Don't bother worrying about. Don't bother worrying about. Don't bother worrying about your. Âm o mạnh lên nào. Your miss làm y trung đến nha. Mistakes lại đọc lại cả câu nào. Don't bother worrying about your mistakes. Don't bother worrying about your mistakes. Rồi di chuyển khẩu âm hình tích cực lên các bạn. Don't bother worrying about your mistakes. Tiếp tục nào. Don't bother worrying about your mistakes. Ok, rồi đọc xong em ấy nha. Don't bother worrying about your mistakes. Don't bother worrying about your mistakes. Don't bother worrying about your mistakes. Lần nữa hai bạn. Don't bother worrying about your mistakes. Use tips with charming voices. Use tips with charming voices Đúng rồi. and stakes. Use tips with charming voices and pronunciation. Use tips Là with charming voices là and pronunciation. là. Sử dụng băng với giọng nói hay và phát chuẩn. Use tips with charming voices and pronunciation.
Rồi đọc nào. Use. Âm Z cuối âm U này. Use tapes. With. Use tapes with. Use tapes with charming. And hai chấm này. Charming. Voices and above pronunciation. Use tapes with charming voices and pronunciation. Use tapes with charming voices and pronunciation. Use tapes with charming voices and pronunciation. Đọc song với mấy nè. Use tapes with charming voices and pronunciation. Tiếp tục nào. Use tapes with charming voices and pronunciation. Tiếp tục. Use tapes with charming voices and pronunciation. Câu tiếp theo. Always follow along and repeat. Always follow along and repeat. Always La follow along and repeat. Luôn nghe và lặp lại. Always follow along and repeat. Rồi đọc xem. Always. Âm O hai chấm và ML. Always follow. Along. Always follow along and repeat. Always follow along and repeat. Re lấy trung tính, repeat làm bị dài. Always follow along and repeat. Always follow along and repeat. Rồi đọc xong. Always follow along and repeat. Always follow along and repeat. Always follow along and repeat. Tiếp tục. Always follow along and repeat Câu tiếp theo. after the speaker. On the tape. After the speaker. 8 âm tiết nha các bạn. On La the tape. la theo người nói ở trước lan. After the speaker. On the tape. After âm phờ. After the speaker. After the speaker. After the speaker. On the tape. On the tape. After the speaker on the tape. Rồi đọc xong sang mấy gì? the speaker.
on the tape after After the the speaker. on On the tape after the speaker. speaker. The tape. On the Nha. tape after the Speaker. speaker. Other tape. On the tape. Rồi câu tiếp theo. It's important to make English learning it's important to make Mới tiếp theo. English learning it's S là dấu sắc. important Là. to make Là. English Là. learning Là. hot Rồi, phiên âm. Điều quan trọng là biến vị hợp tiếng Anh. it's It's important. Important to make English learning. It's important to make English learning. It's important to make English learning. Đọc song song với mấy nha các bạn. Rồi lại nha. important to make English learning it's important to make English learning Đẩy khẩu hình mạnh lên. important to make English learning it's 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 important to make Rồi, bây giờ chúng ta đọc nha. It's important to make English learning. English learning it's important to make English learning it's important to make English learning Tiếp nào. a part of your daily routine. A part of your Theo các bạn nha. daily routine. A part Là of lạ. your Là daily routine. là. Rồi. Thành một phần của thói quen hàng ngày. A part of your daily rule là bu dài teen. Rồi, a part of your daily routine. Đọc song song với mấy. A part of your daily routine. A part of your daily routine. A part of your daily routine. Nữa nào. A part of your daily routine. You should take English on your food. You should take English on your food. You should take
English Lá lạ. on your La. La lá. food. Bạn nên xem tiếng Anh như là thức ăn của bạn. You should take English on your food. Rồi đọc nè. You. Âm u dài. You. You. U trung tính. Should. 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 Take. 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 Âm A. Take. English. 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 As your food. Food. You should take English as your food. You should take English as your food. Đọc xong. You should take English as your food. You should take English as your food. You should take English as your food. Learn from every mistake that you make. Learn from every mistake that you make. Learn from every mistake Là that lá you make. là học hỏi từ mọi sai lầm mà bạn mắc phải. Learn from every mistake that you make. Rồi learn, OR nè, learn, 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 learn from, âm phara, from, every mistake, mistake that you make. Rồi lặp lại. Learn from every mistake that you make. Learn from every mistake that you make. Đọc xong mấy nha. Learn from every mistake that you make. Learn from every mistake that you make. Ok, vừa rồi mình đã hướng dẫn cho các bạn xong bài How to Speak Perfect English. Đó là bài đọc trong khóa Train Your Voice. Hy vọng các bạn luyện tập thật là tốt và nhớ là đọc mỗi câu như vậy 100 lần, sau đó cuốn chiếu lại cả bài để nó tạo thành dòng chảy và có thể quen với ngữ điệu và bắt chước giống với trang giọng của người bản xứ. Để giống được giọng của người bản xứ trong video, các bạn bắt buộc phải lặp đi lặp lại rất nhiều lần và nên đếm số lần là tầm 100 lần cho cả bài đọc này, thì tất cả những âm mà các bạn di chuyển khẩu hình nó sẽ đi vào trong tiềm thức và sẽ rất dễ để áp dụng cho các bạn trong quá trình nghe nói tiếng Anh. Hẹn gặp lại các bạn trong bài tiếp theo.